Máy cắt 4 biên KW 4 TSD, giải pháp tối ưu để cắt ván thành phẩm với độ chính xác vượt trội, được trang bị hệ thống căng chỉnh tự động, gá đất phôi đúng vị trí, kết hợp hệ thống hút chân không cố định phôi chắc chắn trong suốt quá trình gia công. Máy sở hữu trục gia công gồm một lưỡi cắt ngang công suất 5.5 kW và hai lưỡi cắt dọc hai biên, mang lại khả năng cắt đồng thời 4 cảnh nhanh chóng và chuẩn xác. Bên cạnh đó, tích hợp hệ thống gấp và cấp phôi tự động khép kín, giúp tiết kiệm đáng kể chi phí nhân công. Quy trình tự động hóa và tốc độ cắt vượt trội. Máy là lựa chọn hoàn hảo cho các xưởng muốn đẩy nhanh tiến độ, tối ưu nhân lực mà vẫn đảm bảo chất lượng đồng đều. Nếu bạn đang quan tâm và cần tư vấn chi tiết về hệ thống máy chuyên về cửa và khung bảo, đừng ngần ngại liên hệ với chúng tôi để được nhận sự hỗ trợ sớm nhất. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on